Tôi giả làm bạn trai của một cô gái giàu có và đã thành công giúp cô ấy hủy bỏ hôn ước được gia đình sắp đặt. Không ngờ ông bố giàu có của cô không thích tôi. Ông ta bỏ ra 500.000 và yêu cầu tôi rời xa con gái. Kết quả là tôi không nhìn cũng không nói mà đi luôn. Xin hỏi, có phải anh Võ Tổng không? Tôi là Trần Tiểu của tập đoàn Ngô. Ông Ngô đã yêu cầu tôi xuống đón anh. Một người phụ nữ mặc trang phục đồ Âu, lễ phép chào tôi một cách lịch sự. Làm phiền chị Trần rồi, anh Tổng rất lịch sự. Trần Tiểu không đưa tôi gặp cha của Ngọc Trinh, mà dẫn tôi đi tham quan tập đoàn xa hoa của họ Ngô và nói về lĩnh vực và nguồn tài chính của công ty. Điều này chỉ để tôi nhìn thấy sức mạnh của gia đình Ngô, hiểu rõ khoảng cách giữa tôi và Ngọc Trinh. Cha, ông Ngô đang xài tâm kế đây mà. Thực ra tôi cũng không quan tâm, dù sao tôi và Ngọc Trinh cũng không phải là bạn trai và bạn gái thật sự. Khi đến văn phòng của ông Ngô, Trần Tiểu đã rời đi. Ngồi chết vẫy tay ý bảo tôi ngồi xuống. Nghe nói tối qua cậu đã đi với Ngọc Trinh đến nhà Tần và đã thành công trong việc hủy hôn. Tôi không dám giấu giếm, tôi gật đầu thật thà. Thực tế là tôi cũng không ngờ Tần Cối lại là người không kiên nhẫn. Ngọc Trinh là con gái duy nhất của tôi. Vì vậy, việc hủy hôn có lẽ cũng là cách giải quyết tốt nhất. Tôi luôn biết rõ ràng rằng không có gì là không có lý do. Vì cậu đã giúp đỡ tôi mà không cần đòi hỏi gì. Vậy tôi phải cảm ơn cậu. Ngô Chiết lấy một thẻ ngân hàng từ túi ra, đặt trước mặt tôi. Có 500.000 tệ trong đó là tiền công của cậu. Tất nhiên, tôi hy vọng cậu sẽ tránh xa con gái tôi từ bây giờ. Cậu có thể đồng ý không? Đúng như tôi đã nghĩ, đây mới là mục đích thực sự của Ngô Chiết. Ha, ông Ngô, tôi biết rằng khoảng cách giữa tôi và Ngọc Trinh là rất lớn. Vì vậy, tôi không dám có bất kỳ ý đồ nào với cô Ngô. Thực ra, ngày đó, khi ông tìm thấy tôi và Ngọc Trinh ở khách sạn, chỉ là một cảnh trong vở kịch mà cô ấy đóng. Không có bất kỳ chuyện gì xảy ra giữa chúng tôi. Tôi biết. Tôi rõ ràng biết con gái tôi là người như thế nào. Mặc dù cô ấy thường hay tùy tiện và thích làm cô tiểu thư, nhưng Ngọc Trinh hiểu rõ hơn bất kỳ ai. Đến lúc cần nó rất cứng rắn. Nói thẳng ra, tôi chỉ là bức bình phong để Ngọc Trinh trốn tránh. Tối qua, cô ấy đã hủy hôn với Tần Cối rồi. Tôi không còn ý nghĩa với cô ấy nữa. Vì vậy, tôi sẽ giữ khoảng cách với cô ấy. Còn cái thẻ này, tôi không thể nhận. Ngọc Trinh đã trả thù lao cho tôi rồi. Nhưng Ngô Chiết lại lắc đầu. Ông ta nói tôi nghĩ quá đơn giản. Dựa vào hiểu biết của tôi về Ngọc Trinh có thể đã thực sự có tình cảm với cậu. Vì vậy, dù cậu không liên lạc với Ngọc Trinh cũng sẽ tự tìm cậu. Khi nghe ông ta nói như vậy, tôi cảm thấy rất ngạc nhiên. Liệu Ngọc Trinh có thích tôi không? Cô ta làm sao có thể thích tôi? Ông Ngô đã quá lo lắng rồi. Tôi cũng hy vọng là tôi nghĩ quá nhiều. Võ Tổng, tại sao tôi không cho cậu một số tiền? Cậu hãy rời xa Long Thành một thời gian. Khi Ngọc Trinh quên cậu có thể trở lại được không? Ông Ngô, điều này thật khó khăn. Đúng vậy, tôi cũng biết cậu rất khó xử. Thôi được rồi, vì cậu không đồng ý thì tôi cũng không ép buộc nữa. Cậu giữ cái thẻ này, hãy coi đó là lời cảm ơn cá nhân từ tôi. Dù tôi không có tiền nhưng lòng tự trọng vẫn còn. Ha, ông Ngô, hãy cất tiền lại đi. Không sao, tôi đi trước. Rời khỏi tập đoàn họ Ngô, tôi đã đi đến quán nướng. Lúc đó, Ngọc Trinh gọi điện thoại. Cha tôi tìm anh, ông ta nói gì với anh? Ông ta cho tôi tham quan tập đoàn họ Ngô. Không nói gì khác. Ba tôi bận rộn đến mức không có thời gian nói dối. Anh không phải là người lãnh đạo, ông ta không có thời gian rảnh để mời anh đi uống trà. Nhanh nói cho em biết cha em đã nói gì với anh. Ngọc Trinh đã hỏi đi hỏi lại, tôi đã kể lại toàn bộ sự việc. Em biết đó là chuyện này. Vậy anh đã đồng ý chưa? Anh thật sự không liên lạc với em nữa. Tôi mở miệng ra, nhưng không thể nói ra. Võ Tổng, đừng quên 3 tháng. Thời gian chưa đến đâu, anh vẫn là bạn trai của em, là người đàn ông đã nói phải giữ lời. Anh dám từ bỏ, em sẽ không tha thứ cho anh. Em đang bận việc, đợi em hoàn thành công việc rồi tới tìm anh. Thành thật mà nói, tôi cũng khá khó xử. Ngay khi tôi đang lo lắng, rắc rối lại đến. Buổi chiều hôm đó, Tần Cối đưa một nhóm con nhà giàu đến cửa hàng. Trong nhà và ngoài trời đều đầy đủ, nhưng chỉ là trò chuyện không đặt món. Nhiều khách hàng thấy không có chỗ ngồi nên bỏ đi. Béo không nhịn được, đi tới hỏi họ, các bạn có ăn không? Không ăn thì đi, đừng làm phiền công việc kinh doanh của chúng tôi. Béo, cách nói này là gì? Đến một quán nướng hẻo lánh, thật sự coi mình là chủ quán à? Một người trẻ tuổi bên cạnh Tần Cối cười nhạo. Quán này mỗi ngày kiếm được bao nhiêu tiền? 1.000, 2.000 hay là 10.000? Nói số ra tôi đền gấp đôi. Béo là một người bướng bỉnh. Nghe lời của người trẻ, Béo tức giận. Có tiền là lên mặt à? Dù anh có tiền đến đâu, tôi cũng không phục vụ. Đi, đừng làm phiền công việc kinh doanh của chúng tôi. Nếu không đi, tôi sẽ báo cảnh sát. Được, hãy báo đi. Cần tôi gọi điện thoại giúp bạn không? Người trẻ cười to. Béo hừ một tiếng. Màu da của Béo thay đổi trong chớp mắt. Chúng tôi là người tiêu dùng, bạn dựa vào cái gì để gọi cảnh sát đến bắt chúng tôi? Mang thực đơn ra đây. Nhân viên cẩn thận mang thực đơn ra. Tần Cối nhìn thực đơn. Nghe này, tôi muốn gọi món. 1 dây thịt cừu, 1 dây thịt bò, 1 dây cánh gà, mỗi bàn 1 phần. Nhớ rồi chứ? Đâu phải đến đây ăn cơm, rõ ràng là đến gây sự. Béo đập tay vào bàn. Không ăn thì đi, tôi không phục vụ các bạn. Tần Cối cười nhạt không nói gì. Những người trẻ cùng bàn ngay lập tức đứng dậy. Béo thái độ này là gì? Chúng tôi đến đây để ăn uống, để tiêu tiền, dám diễn mặt không phục vụ à? Làm theo yêu cầu của Tần Cối, nướng ít hơn 1 que hoặc nướng nhiều hơn 1 que, tôi sẽ đập nát cửa hàng này. Còn đứng đó làm gì? Nhanh đi chuẩn bị, trong vòng 5 phút không thấy thịt nướng,
chúng tôi cũng sẽ đập cửa hàng. Béo U nổi giận sục sôi, mặt đỏ bừng, nghiến răng. Tôi vội vàng đi đến và vỗ vai Béo. Hãy chuẩn bị theo yêu cầu của họ. Đừng hành động bất cẩn, nếu không sẽ bị mắc bẫy. Thằng Béo nghe tôi nói như vậy, lúc đó mới dập tắt cơn giận. Tần Cối thấy chúng tôi không dễ bị lừa, khuôn mặt ngay lập tức trở nên u ám, nhắm mắt nói với tôi: Võ Tòng, nhớ kỹ lời tôi nói, Long Thành có anh không có tôi không có anh. Từ nay trở đi, tôi sẽ đến chăm sóc công việc của anh mỗi ngày. Nói xong lời ngọt ngào, Tần Cối đứng dậy và rời đi. Những người hầu cận còn lại cũng lần lượt rời đi. Họ đến vì tôi, không ngờ lại làm cậu bị liên lụy. Tôi nhanh chóng an ủi thằng Béo đang tức giận. Thằng Béo nhíu mày: Anh em, anh Tòng, anh nói gì vậy? Lúc đầu anh nhìn thấy tôi có triển vọng mới kéo tôi làm ăn. Tôi cũng không phải là người vô ơn. Tôi không có ý đồ gì khác, chỉ là cách này không phải là giải pháp. Họ đến mỗi ngày, quán nướng này sẽ đóng cửa sớm muộn. Tôi cũng lo lắng, nếu là người khác, tôi đã đấu với họ từ lâu. Nhưng Tần Cối có tiền có quyền, không thể đối đầu với hắn ta được. Anh Tòng nên gọi cho chị Ngọc Trinh và nói chuyện. Nếu cô ấy ra mặt, có thể sẽ có chút tác dụng. Công việc của mình phải tự mình giải quyết. Làm phiền người khác làm gì? Cái này không được, cái kia cũng không xong. Liệu có thật sự phải đóng cửa không? Tạm thời nhịn một chút, sẽ nghĩ ra biện pháp giải quyết. Béo nghe tôi nói, cuối cùng chỉ có thể thở dài một hơi. Sau khoảng 10 phút, Ngọc Trinh đến. Hôm nay có chuyện gì nữa vậy? Thường thì giờ này là thời điểm tốt nhất. Hôm nay sao không có ai? Béo mở miệng muốn nói gì. Tôi vội nhìn anh ta một cái. Không có khách, cũng bình thường. Có lẽ lát nữa sẽ có khách đến. Ánh mắt của Ngọc Trinh quét qua mặt Béo và nhân viên, dường như đang suy nghĩ về điều gì. Không có người cũng tốt, cũng có thể nghỉ ngơi một chút. Võ Tòng và tôi đi đây một lát. Cửa hàng để lại cho cậu. Hai người hãy yên tâm đi chơi. Cửa hàng có tôi rồi. Ngọc Trinh kéo tôi vào trong xe. Cô ấy vừa lái xe vừa hỏi, có phải Tần Cối lại tìm người làm phiền? Em xuống xe và cảm thấy không ổn. Trên khuôn mặt Béo đã nói lên tất cả. Tại sao anh không để cậu ta nói với em? Ngọc Trinh là một người phụ nữ rất thông minh, không có gì có thể qua mặt cô ấy. Tôi có thể giải quyết, không cần cô lo lắng. Hãy nói ra để em nghe. Có công mài sắt có ngày nên kim, có đầu tàu có đuôi thuyền. Người tốt có thể bị ngạt thở đến chết vì tiểu nhân. Anh nói đơn giản quá. Nhưng Tần Cối có dễ bị đánh bại như vậy không? Nhưng nói thẳng ra, mâu thuẫn giữa anh và Tần Cối vẫn là do em gây ra. Xin lỗi, không ngờ rằng nó sẽ mang lại nhiều rắc rối cho anh. Không sao, em sẽ tìm cách giải quyết vấn đề này. Nhưng điều kiện là anh không được rời xa em. 3 tháng chưa hết thời hạn. Ngọc Trinh nhắn chiếc mũi thanh tú của mình, thật sự có một chút dễ thương. Nghe nói bộ phim mới ra mắt gần đây khá hay. Chúng ta hãy đi xem phim nhé. Cô đưa tôi ra ngoài chỉ vì điều này à? Xem phim không quan trọng sao? Tiểu thư, tôi phải kiếm tiền. Không giống cô, không làm gì cả, tiền cũng tiêu không hết. Ý anh là em tiêu xài hoang phí à? Ngọc Trinh nhìn tôi với vẻ mặt không hài lòng. Tôi vội vàng lắc đầu và nói không có ý đó. Đừng nói nữa, tôi hiểu rồi. Ý anh là đi xem phim với tôi không quan trọng bằng việc anh phải kiếm tiền. Vậy xuống xe đi. Tôi không làm anh mất thời gian kiếm tiền nữa. Ngọc Trinh dừng xe ở ven đường, tiếp tục chế nhạo tôi. Đi kiếm tiền đi, trong mắt anh chỉ có tiền à? Cái gì là trong mắt tôi chỉ có tiền? Tôi không thể tranh luận với cô ấy. Thôi thì im lặng, không nói cũng không xuống xe.